Sống là một người trẻ thì mình biết rằng ai ai trong chúng ta cũng có một ước mơ, một hoài bão gì đó nhất định. Nó có thể là những thứ đơn giản như là được ăn ngon, mặc đẹp mỗi ngày nè, được sinh sống healthy hơn, giảm được cân, hoặc là được bổ nhiệm vào một vị trí tốt hơn ở nơi chúng ta đang học tập và làm việc. Và nó cũng có thể là những ước mơ xa xôi hơn, giống như là kiếm được bạc tỷ mỗi năm, có được nhiều bất động sản khác nhau, hoặc là được đi du ngoạn thế giới. Và ước mơ gì cũng vậy, ngoài cái việc mà bắt bản thân chúng ta phải luôn luôn siêng năng, chú tâm vào làm việc, thì chúng ta cũng phải có một phương pháp tư duy tốt để chúng ta có thể tiến gần hơn với những gì mình đã đề ra. Với kinh nghiệm của một sinh viên đã từng trải qua đại học và tốt nghiệp đại học với tấm bằng xuất sắc, mình đã đứng đầu rất là nhiều lớp học cũng như là giảng dạy và mentor rất là nhiều bạn học sinh mới. Và sau đây là 3 phương pháp tư duy để giúp mình tiến lại được gần hơn tới những thành công ở trong lĩnh vực mà mình đang theo đuổi. Và mình tin rằng đây sẽ là những phương pháp mà các bạn có thể sử dụng để theo đuổi những thứ mà các bạn đang đặt là mục tiêu của chính mình. Phương pháp thứ nhất mà mình đề ra chính là chủ động quản lý cảm xúc của bản thân bằng cách tiếp nhận thông tin có chọn lọc. Mình đặt phương pháp này lên hàng đầu bởi vì mình tin rằng nó đã tạo ra rất là nhiều hiệu ứng tích cực lên đời sống của mình. Khi chúng ta làm một việc lớn gì đó thì quản lý cảm xúc là một thứ rất là quan trọng để khiến chúng ta có thể dễ bền bỉ và kiên trì hơn tiến tới những mục tiêu mà bản thân đã đề ra. Tuy cảm xúc của chúng ta luôn luôn lên xuống khôn lường, nhưng mà bằng cách để ý và phân tích những suy nghĩ mà chúng ta đưa vào bên trong não bộ của mình tin rằng chúng ta có thể quản lý được cảm xúc, loại bỏ được tối đa những tiêu cực và cân bằng được tâm lý của bản thân. Và mình đã tập cho não bộ mình làm được điều này khi biết tới một khái niệm mang tên Neuroplasticity. Neuroplasticity là một khái niệm đã được các nhà khoa học trên thế giới tìm ra vào năm 1973. Khái niệm này đơn giản chỉ đến khả năng của não bộ có thể tái lập trình và thích nghi với những thay đổi của suy nghĩ cũng như hành vi mà chúng ta lặp đi lặp lại trong một khoảng thời gian dài. Hành vi suy nghĩ này của ta có thể bị tác động bởi môi trường chúng ta sinh sống, ví dụ như những gì chúng ta thường gặp hàng ngày, hay được nghe tới, hay phải làm như là bổn phận của công việc. Ngoài ra, chúng cũng có thể đến từ cách mà chúng ta thường hay suy nghĩ, tư duy, những gì mà chúng ta có thói quen để ý tới và những gì chúng ta chọn phớt lờ đi. Và đặc biệt hơn, khi càng lặp lại những suy nghĩ hay hành vi giống nhau, liên kết neuron của chúng sẽ được củng cố, giúp não bộ truy cập thông tin đó càng nhanh và hiệu quả hơn lần trước. Để chứng minh được sự tồn tại của neuroplasticity, thì vị tiến sĩ mang tên Eleanor Maguire tới từ University College of London đã làm thí nghiệm trực tiếp lên bộ não của những người lái xe taxi lâu năm ở thành phố London, Anh Quốc, để so sánh xem nó khác gì so với não bộ của những người khác. Sở dĩ những tài xế này giỏi nhớ đường là vì họ phải vận dụng rất nhiều một bộ phận của não mang tên Posterior Hippocampus, tức là phía sau của hồi hải mã, nơi mà bộ não chúng ta chứa những thông tin liên quan tới nhận diện không gian 3 chiều, nhận thức thị giác, giúp họ nhớ kỹ hơn tên đường, phong cảnh của con đường, cũng như vị trí tương quan của các địa điểm nằm trên con đường đó. Càng ghi nhớ đường phố nhiều thì phần này của não sẽ càng to hơn và chứa nhiều chất xám. Nhưng bù lại, những bộ phận ít được sử dụng tới hơn trong não bộ của người này sẽ bị teo nhỏ lại hơn và hoạt động kém hơn. Đơn cử là phần anterior hippocampus, tức là phần trước của hồi hải mã, trong não của người lái taxi này sẽ teo nhỏ lại hơn người khác. Bộ phận này của hồi hải mã sẽ giúp con người có thể mường tượng, triệu hồi lại những ký ức cũ và xây dựng lại sự kiện trong quá khứ ở bên trong não bộ. Từ những gì mà mình nói ở trên, thì chúng ta thấy rằng não bộ của mình có thể dễ dàng thay đổi bởi những suy nghĩ và hành vi mà chúng ta thường suy nghĩ tới. Và điều đặc biệt hơn là khi mà càng nghĩ về những suy nghĩ và hành vi này thì não bộ sẽ càng giỏi hơn trong việc truy cập và sử dụng được những thông tin đó trong tương lai. Vì vậy, để giúp bản thân tích cực hơn, chúng ta hoàn toàn có thể tập cho não bộ của mình thấy những điều tích cực bằng cách quản lý những thông tin mà chúng ta đưa vào bên trong não bộ của mình. Có hai cách hiệu quả nhất mà mình đã sử dụng để quản lý lượng thông tin di chuyển vào bên trong não bộ của mình. Cách thứ nhất là kiểm soát môi trường của mình, và cách thứ hai là kiểm soát chính những suy nghĩ của bản thân mình. Mình kiểm soát lượng thông tin mà mình tiếp nhận từ môi trường bằng cách thiết kế lại nơi sinh sống, học tập và làm việc. Nói ví dụ nhé, nếu thuê trọ ở một cái xóm xô bồ, ồn ào tiêu cực thì mình sẽ xin đổi chỗ ở. Vì bằng cách này, mình bảo vệ bản thân khỏi việc tiếp xúc với những suy nghĩ cám dỗ như ăn chơi, cờ bạc, bia rượu và sử dụng chất kích thích. Mình sẽ dọn phòng và bàn làm việc thường xuyên, vì bằng cách này mình tránh để não bộ lang thang trong lúc làm việc.
Đã có nghiên cứu tìm ra rằng sự ngăn nắp của nơi sinh sống có thể ảnh hưởng tích cực tới sức khỏe tâm lý của chúng ta. Khi đi học, đi làm, mình tránh giao du và tham gia với những bạn có tính bao đồng, thích bóc phốt, nói xấu người khác. Bằng cách này, mình bảo vệ bản thân khỏi nhiều cãi vã không đáng có và những suy nghĩ độc hại về người xung quanh. Mình lập thói quen để cái Kindle ngay kế bên giường và sạc điện thoại ở xa giường. Bằng cách này, mình khiến bản thân nghĩ nhiều hơn về việc đọc sách trước khi đi ngủ và nghĩ ít hơn về việc lướt điện thoại. Về vấn đề kiểm soát suy nghĩ của riêng mình, thì mình hiểu rằng sẽ rất khó để chúng ta hoàn toàn loại trừ được những suy nghĩ tiêu cực. Thế nhưng, ở một mức độ nào đó, ta có thể tập trung nhiều hơn tới sự tích cực và ngó lơ xem nhẹ những điều tiêu cực. Mình làm được điều này bằng cách tập biết ơn. Nghe sến quá đúng không? Biết ơn hả? Có ai trẻ tuổi mà lại tập biết ơn? Nhưng mà hay lắm nha. Nếu các bạn chịu khó tin vào sự biết ơn thì nó sẽ đem lại cho bạn sự cải thiện về tâm trạng rất là tốt và hiệu quả tức thời. Ở bất kỳ lúc nào trong ngày, bạn ráng suy nghĩ và nói chi tiết ra những điều mình cảm thấy thực sự biết ơn khi có được nó, đồng thời dành thời gian thực sự thấm thía sự biết ơn này. Ví dụ nhé, mình cảm thấy thật biết ơn khi có thời gian đi bộ, để được thư giãn, ngắm mấy đứa con nít chạy qua chạy lại, coi con sóc đang ăn hạt dẻ, coi con chim đậu trên cành đang hót, nghe tiếng sột soạt và ngửi mùi của lá cây. Mình cảm thấy biết ơn khi có một người cha luôn luôn đủ tinh tế để nhận xét, góp ý những gì mình đang làm để giúp mình phát triển hơn nữa. Khi bạn có tập biết ơn như thế thì sẽ có hai điều tích cực xảy ra. Điều thứ nhất, não bộ của bạn sẽ quen hơn với việc tập tư duy có thay vì tư duy thiếu, tức là nó sẽ tìm ra và quen nhìn vào những thứ mà bạn đang có hơn là những thứ mà bạn còn thiếu sót và còn dở. Và cũng chính vì nhìn đâu cũng thấy có, nên là bạn cảm thấy thật may mắn khi được thiên nhiên, được cuộc sống ban tặng cho vô vàn điều quý giá. Từ đây, tâm trạng của bạn nhìn chung sẽ trở nên phấn chấn hơn rất nhiều. Bạn cũng sẽ trở nên tự tin hơn và cứng cáp hơn để dễ dàng đương đầu với những thử thách chông gai. Thứ hai, việc tập biết ơn có thể giúp ta quen nhìn một sự việc ở góc nhìn tích cực thay vì góc nhìn tiêu cực hơn. Mình lấy ví dụ hai điều mình biết ơn bên trên. Mình nói rằng mình biết ơn khi có được thời gian đi bộ, ngắm nhìn nhiều thứ. Nhưng nếu mình là một người tư duy tiêu cực, mình sẽ nghĩ rằng đi bộ là một hành động nhàm chán. Đã vậy còn phải đi lúc trời nắng, bị muỗi cắn rất là nhiều và chim hót rất là ồn tai. Và mình thà dành thời gian đó để làm việc khác còn hơn. Và thế là mình có một buổi chiều tồi tệ với những suy nghĩ này. Ví dụ thứ hai, mình nói mình biết ơn ba mình luôn quan tâm mình và nhìn ra những điểm mình cần sửa chữa để tiến bộ hơn. Nhưng nếu mình là một người quen tư duy tiêu cực, mình sẽ nghĩ rằng ba mình chẳng bao giờ chịu công nhận nỗ lực của mình, lúc nào cũng săm soi và muốn trù dập mình xa ra khỏi những thành công trong cuộc sống. Các bạn thấy nó khác một trời một vực chưa? Và một cái điểm đáng sợ hơn của lối tư duy tiêu cực này, tức là khi mà bạn càng làm nó thì càng nhiều suy nghĩ tiêu cực khác sẽ tới với bạn, khiến bạn chán ghét việc sống và cảm thấy tại sao khi sống chúng ta phải luôn luôn chống chọi và khổ cực như vậy. Vậy nên hãy tập biết ơn đi, vì khi biết ơn chúng ta cảm thấy chúng ta có nhiều thứ để yêu về cuộc sống của chính mình, cũng như có một tâm trạng tốt hơn mọi ngày. Khi mà tâm trạng chúng ta trở nên phấn chấn hơn và tích cực hơn thì hiệu suất công việc cũng từ đó mà cải thiện thôi. Nói tóm lại, khi làm một việc lớn nào đó thì chúng ta phải chủ động quản lý được cảm xúc của mình bằng cách chọn lọc tất cả những suy nghĩ mà ta đưa vào bên trong não bộ. Tiếp theo, phương pháp tư duy thứ hai mà mình đã sử dụng chính là tập tư duy theo chủ nghĩa Identity-Based Habits. Sau những lần thất bại trong quá khứ thì mình cũng đều có ngồi lại và nhìn ra tại sao, lý do là gì mà mình đã thất bại. Mình thấy là đôi khi nó không phải do mình chưa dành đủ thời gian hay cố gắng cho những luyện tập đó, hoặc là phương pháp luyện tập của mình bị sai, mà cái vấn đề nó nằm chính ở cái lối tư duy của mình trong quá trình mình chinh phục cái thử thách đó. Và điều này dẫn mình tới một cái phương pháp gọi là phương pháp tư duy theo chủ nghĩa Identity-Based Habits. Các bạn để ý nè, là mỗi khi mà chúng ta ra một cái mục tiêu gì đó thì mình thường hay tập trung quá nhiều lên cái mục tiêu đó hay là cái goal đó, thay vì cách mà chúng ta nhìn nhận bản thân hay là cái identity mà mình gán cho bản thân mình á. Và cũng theo đó, mỗi khi mà chúng ta đang cố gắng thay đổi một thói quen xấu nào đó thì cái việc này sẽ xảy ra không suôn sẻ, bởi vì chúng ta có một cái cơ chế sinh tồn sẽ kháng cự lại tất cả những thay đổi mà ta cố đem tới với bản thân mình. Mình nói ví dụ nha,
bạn là một người bị nghiện thuốc lá và đang cố gắng cai thuốc lá. Phần lớn chúng ta sẽ tập trung lên cái mục đích là cai thuốc lá và chúng ta lập ra một số hành vi giống như là không được mua thuốc lá, không được giao du với những bạn hút thuốc lá, hay là thay thế hành vi hút thuốc lá bằng những hành vi khác. Tuy nhiên là cái sự thay đổi hay là cái sự thay thế này nó sẽ rất là khó để diễn ra, bởi vì chúng ta vẫn coi bản thân mình là một người nghiện thuốc lá và hút thuốc lá thường xuyên. Cho nên mỗi khi mà chúng ta giới thiệu một cái thay đổi mới tới cơ thể chúng ta thì nó sẽ phản đối lại cái thay đổi đó. Thay vào đó, nếu mà chúng ta ưu tiên thay đổi cái nhãn mà mình đặt cho bản thân mình rằng tôi là một người không hút thuốc lá, thì những thói quen của những người không hút thuốc lá sẽ dần dần tới với chúng ta một cách dễ dàng hơn. Mình gọi cái phương pháp tư duy này là Identity Based Habits, hay là những cái thói quen được thành lập dựa trên cái danh tính mới mà mình muốn theo đuổi cho bản thân mình. Và đây là phương pháp tư duy mà mình học được từ cuốn sách Atomic Habits, hay là những thói quen nguyên tử, được viết bởi tác giả James Clear. Hãy nói về cái trường hợp của người bị nghiện hút thuốc lá ban nãy nha. Trong quá trình cai nghiện, nếu mà họ ưu tiên coi bản thân mình rằng ok, từ hôm nay tôi sẽ là người không hút thuốc lá, thì tất cả những lựa chọn, tất cả những quyết định của họ sẽ được lập trình như là những lựa chọn và quyết định của một người không hút thuốc lá. Mình nói ví dụ nè, mỗi khi mà được ai mời hút thuốc lá ở tiệc tùng gì đó thì họ sẽ quyết định từ chối, bởi vì họ coi bản thân mình là một người không hút thuốc lá. Mỗi khi đứng trước bao thuốc ở cửa hàng tiện lợi, họ sẽ lựa chọn lặng lẽ quay mặt đi hướng khác, bởi vì đơn giản là họ không phải là người hút thuốc lá. Đôi khi đầu óc vẫn vơ lên cơn thèm hút, họ sẽ cố gắng loại bỏ những suy nghĩ này, vì một người không hút thuốc lá sẽ không bao giờ có lý do gì để nghĩ về thuốc lá cả. Từng lựa chọn nhỏ này theo lâu dài sẽ gieo thành thói quen, và nhiều lần thực hiện thói quen sẽ tích góp trở thành danh tính mới của họ. Và sau cùng, họ chính thức trở thành một người không hút thuốc lá, đúng như mục tiêu mà họ đã đề ra từ trước. Liên hệ một chút với bản thân mình, thì mình cũng đã sử dụng Identity Based Habits để giúp mình đạt được vị trí số 1 ở trong lớp Biochemistry mà mình đã từng học qua. Mình chia ra 2 bước hành động dựa theo tư duy Identity Based Habits. Bước thứ nhất chính là xác định để tìm ra tất cả những thói quen mà một người sinh viên đứng top có. Mình làm được điều này thông qua việc nói chuyện với những giáo sư, học hỏi từ những người bạn học tốt trên YouTube, tham khảo về những mối quan hệ cũ mà mình có, và cuối cùng là từ sách vở về phương pháp học. Sau đây là một số ví dụ về những điều mà một học sinh top 1 khóa học sẽ làm. Thứ nhất, họ tìm cách review, tìm ra lý do họ đã mất điểm ở trong bài kiểm tra đã làm. Thứ hai, họ liên tục chăm chú nghe giảng trong lớp và ghi chú kỹ. Thứ ba, khi ở trong lớp, họ biết cách đặt câu hỏi cụ thể để nhận được câu trả lời cụ thể từ giáo viên. Thứ tư, họ tới phòng gym ít nhất 3 lần một tuần để duy trì được sự nhạy bén của não bộ. Và thứ năm, họ sẽ úp chiếc điện thoại đầy tin nhắn rủ đi chơi xuống để toàn tâm toàn ý cho việc học. Bước thứ hai, mình sẽ nhập vai vào nhân vật đứng đầu khóa học này và cố gắng phát triển những thói quen mà nhân vật này có, đúng như những gì mình đã tìm ra từ trước. Và mỗi khi mình cần lựa chọn hay là quyết định một cái gì đó, thì mình sẽ tự hỏi bản thân rằng liệu một cái người mà đứng đầu khóa học người ta sẽ có làm như thế hay không. Nếu mà có thì mình sẽ cố gắng làm, còn nếu không thì mình sẽ kiềm chế bản năng của bản thân lại và không làm nó. Từng cái lựa chọn nhỏ này, từng cái quyết định nhỏ này, nó sẽ tích góp trở thành thói quen của bạn, và thói quen sẽ đưa bạn tới thành công mà bạn mong muốn. Và kết quả là mình đã đạt được vị trí top 1 của lớp học đó, được nhận bằng khen từ 3 giáo sư khác nhau và được bầu chọn là học sinh xuất sắc của tổ hóa vào năm 2023. Khi áp dụng thành thục được cái Identity Based Habits này, sẽ có 2 điều tốt đẹp xảy ra với bạn. Điều thứ nhất là bạn sẽ bớt thời gian và tâm trí tập trung vào mục tiêu, vốn dĩ là một thứ mà chúng ta không thể nào kiểm soát được, và bạn sẽ tập trung nhiều hơn lên những thứ mà bạn cần phải làm để tiến được tới cái mục tiêu đó. Điều này sẽ giúp bạn bớt nôn nóng và mong mỏi được cái thành quả của mình, bởi vì hàng ngày bạn vẫn đang đóng vai cái người mà có được cái thành quả đó. Từ đây bạn sẽ hành động đều đặn, kiên trì và bền bỉ hơn, và có thể dễ tiến tới thành công hơn. Cái lợi điểm thứ hai của cái lối tư duy này chính là việc mà nó có thể chỉ ra chi tiết tất cả những gì bạn phải làm để tiến tới mục tiêu của bạn, chứ không nói chung chung đại khái mục tiêu của bạn là gì như trước nữa. Nói cách khác, nó sẽ giúp bạn đưa ra những quyết định và lựa chọn tốt hơn, và đưa bạn tiến gần hơn với những mục tiêu của mình đặt ra.
Và phương pháp thứ ba cũng là phương pháp cuối cùng, chính là mình luôn luôn cố gắng tập cho bản thân suy nghĩ theo tư duy phát triển hoặc là growth mindset. Chắc hẳn các bạn cũng đã nghe rất là nhiều về cái growth mindset này rồi. Tuy là nó rất là đơn giản và dễ hiểu, nhưng mình tin rằng nó là một vũ khí cực kỳ lợi hại để khiến chúng ta có thể chiến thắng được trên cái mặt trận tinh thần trước. Và mình quan niệm rằng khi chúng ta làm điều gì đó lớn thì có trước được sự tự tin và tinh thần tốt là chúng ta đã chiến thắng được 50% trận đấu rồi. Chủ nghĩa tư duy này đã được sáng tạo ra bởi một nhà tâm lý học người Mỹ mang tên Carol Dweck, tới từ Đại học Stanford. Trong chính cuốn sách mà cô viết mang tên Mindset thì trên thế giới này có hai loại người. Nhóm thứ nhất sẽ có tư duy cố định vì họ luôn tin mình được sinh ra với trí thông minh cố định và sẽ chẳng có cách nào để có thể thay đổi những điểm yếu bất di bất dịch mà họ sinh ra đã có. Cũng vì lý do này, biểu hiện của những người có tư duy cố định là họ thường né tránh thử thách, dễ bỏ cuộc trước chông gai, không biết nhận chỉ trích và cảm thấy bị đe dọa khi người xung quanh có được sự thành công. Ngược lại, loại người thứ hai luôn tin rằng trí thông minh là khả biến và họ có thể làm nhiều thứ để bồi dưỡng cho nó phát triển hơn. Khi gặp bất cứ việc khó nào nằm ngoài sở trường của họ, họ biết rằng bản thân họ hoàn toàn có khả năng luyện tập để dần cải thiện cho điểm yếu mà họ có, để có thể tiến tới một tương lai toàn diện hơn. Vì vậy, biểu hiện của người có growth mindset là họ luôn hứng khởi khi đứng trước thử thách, biết cách đón nhận chỉ trích và không cảm thấy bị đe dọa khi người khác có được thành công, do họ có lòng tin vào bản thân rằng họ cũng hoàn toàn có khả năng thay đổi để đạt được những thành công tương tự như người khác. Để chứng minh cho hiệu quả của lối tư duy phát triển bên trên, thì nhà tâm lý học Carol Dweck đã thực hiện một cuộc thí nghiệm ở trên hai nhóm học sinh lớp 7 khác nhau, và hai nhóm này đều có chỉ số IQ tương đương nhau. Điểm khác nhau duy nhất giữa hai nhóm là một nhóm được dạy rằng trí thông minh là cố định, không thể nào thay đổi được, còn nhóm còn lại thì được dạy rằng chúng ta hoàn toàn có khả năng thay đổi trí thông minh qua sự siêng năng học tập từ lỗi sai và rèn luyện nhiều hơn. Carol Dweck đã cho cả hai nhóm đều học qua một học kỳ môn toán với giáo trình y chang nhau. Và sau khi học kỳ kết thúc, cô tổng hợp lại các kết quả từ bài kiểm tra trong lớp và phát hiện được hai điều như sau. Điều thứ nhất, cả hai nhóm đều bắt đầu khóa học với điểm trung bình toán xấp xỉ tương đương nhau. Nhưng nhóm được dạy tư duy phát triển sẽ có xu hướng tăng điểm trung bình toán qua thời gian, trong khi nhóm còn lại có xu hướng tụt dốc về điểm số. Điều thứ hai, cô còn tìm ra rằng sau mỗi lần bị điểm kém, thì nhóm được rèn luyện tư duy phát triển sẽ cố gắng quay trở lại để chinh phục thử thách ban nãy và làm tốt hơn trong lần sau, trong khi nhóm được rèn tư duy cố định sẽ dễ nản chí và bỏ cuộc sớm. Nhìn chung thì nghiên cứu trên đã cho chúng ta thấy được sự khác biệt rõ ràng giữa hai nhóm người. Một nhóm là có tư duy cố định, fixed mindset, và nhóm còn lại là nhóm có tư duy phát triển hoặc là growth mindset. Cái điểm khác nhau phần lớn nó nằm ở cách mà cái người growth mindset họ nhìn một thử thách nào đó và lòng tin rằng họ có thể siêng năng và bỏ ra công sức để thay đổi những điểm yếu mà họ vẫn còn đang thiếu sót. Cá nhân mình là một tín đồ rất là lớn của growth mindset vì nó cho mình một sự tự tin nhất định khi làm việc lớn. Mình quan niệm rằng sự tự tin rất là quan trọng khi mà chúng ta đang ở trong cái khoảng thời gian mới bắt đầu làm một cái dự án nào đó hay cái project nào đó. Thì lúc này mọi thứ nó vẫn còn rất là khó khăn, chưa quen thuộc lắm, thì nó đòi hỏi một cái sự kiên trì nhất định đến từ bạn. Với sự giúp đỡ của cái growth mindset này thì mình luôn luôn tiếp cận mọi thử thách với một tinh thần hăng hái năng nổ hơn và có một lòng tin vững chắc rằng mình sẽ không bao giờ mà mãi mãi dở một cái thứ gì đó hết. Vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ được hết 3 phương pháp tư duy đã giúp mình đạt được tất cả những mục tiêu mà mình đã đề ra cho bản thân trong nhiều năm qua. Mình mong rằng mình đã đôi chút giúp được các bạn trong quá trình cải thiện bản thân và chinh phục thử thách của cuộc đời mình. Nếu các bạn thích video này, hãy like cho mình, share và subscribe kênh mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.